phát hiện ra trò nãy nhặt lên được chút xét về cái mặt đầu ốc hột đứt ra phát triển là đường phần. Coi đây món mua xe chim luôn gì không nội. Có sao mà cầm thôi. Bỏ vô cái không có nhé. Live chim thì quay ngay đít nó rồi. Trời ơi, xì luôn. Lấy nét đồ. Hát đồ chơi. Mà chết mẹ à. Mày sung sướng lắm. Hát đi đâu để tao bấm đầu không? Để ngồi bấm live chim. Nó viết cộng đồng Facebook bây giờ nó chửi rủa lắm không? Quá này quả à. Trong từ đất nó có 2 từ. Ai không? Lão. Ủa sao xe nâng lên đã Tên cũng kỳ. Bánh này nó màu trắng, vậy chưa sơn. Đâu sơn đâu. Để gì mới về nó biết. Thì hồi lúc trước á làm tất cả các Mày thấy đứng đó đang đậu xe để sửa không hiểu. Mày chạy gì dữ vậy? đó hồi trước là tất cả các bánh này nó đều màu bạc. Cái mấy thằng quỷ nó chạy về á. Bánh lủng nhiều khi nó đâu có giá mình đâu biết đâu. Ở sơn mấy bánh này là màu đen. Đâu bánh nó màu bạc. Gì vui hả? Gì vui? Mà chết mẹ à. Mất dài. Đậu thay bánh gì nó chạy hù. Quy ôm cái bánh nó bỏ vô cốp giùm Quy. má ơi con bánh sữa. Thôi má à. Má lấy nét ok luôn. Góc ảnh đẹp. Má. một cái góc ảnh tuyệt vời. Giống như tình người duyên ma vậy. Chết mẹ, góc sai góc rồi. Mai up hình lên tắt lên nó vô rồi quảng cáo ai dám thay vỏ luôn để cho anh em biết nè. Mình mà làm một cái chuyến mà quay thực tế giống như mà cái vụ mà đi đường về Cà Mau, Dân Sơn, Bảo Liêm á, chừng nổi tiếng á. Trời đây. Cười chết sống luôn á, giờ đi Cà Mau đi.
Mình không làm đi Cà Mau, mình đi cái khác. Bạc Liêu, đang Bạc Liêu ra giờ. Buổi chuyến thực tế Cà Mau Dân Sơn nè. Đường về Cà Mau đó. Cái clip clip 2. 2000 mấy. Sao em thấy đang đó. 202. Thái Lan với Cà Mau vậy. Cà Mau, đường về Cà Mau. Những nẻo đường Trường Sa. Những nẻo đường Cà Mau không nổi. Những nẻo đường Trường Sa. Cái phim mà. Những nẻo đường Trường Sa là phim cái này cái tên đó. Nhưng mà cái đó là những cái đường Trường Sa của Hà Dân Sơn Bảo Liêm luôn á, là nó đi Gạch Giá, Kiên Giang, rồi nó đi Bến Tre, Cái Mơn, tùm lum nhưng á. Về chưa coi. Về coi đi. Cái đó hay đó. Cái đó là nó nói nó đi về Cà Mau, nhưng mà thật sự là nó ghé tất cả các tỉnh luôn, rồi nó ghé Cần Thơ nữa. Về không đội tao mất dài. Cái đó lâu lắm rồi. Mắc cười không? Mắc cười Dân Sơn lúc nào chả mắc cười. Rồi xong ok, lên đường. Lên Facebook đi theo. Quay ngược lại. Vậy hả? Rồi. Chéo tay nó nhặt được chịu. Cột gác của người ta má ơi. Giang bị dính cái gì? Nè bó đây nè. Không nhà có biết đường co bán đồ nha. Rồi. Rồi.